Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh điện tử Lê Nguyên. Như bài trước mình đã hướng dẫn cho các bạn giải mã tín hiệu remote để lấy dữ liệu từng nút trên remote hồng ngoại. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một ứng dụng điều khiển quạt tăng giảm số và có hẹn giờ tắt quạt cũng bằng remote hồng ngoại. Theo như bài toán mình đề ra thì trên remote ta cần sử dụng 4 phím. Thứ nhất là một phím để mở quạt và tăng tốc độ quạt. Hai chức năng này ta dùng chung một phím. Phím thứ hai dùng để quay quạt, tức là điều khiển motor túp năng. Phím thứ ba là dùng để hẹn giờ và phím cuối cùng dùng để tắt quạt. Theo như trên remote này, mình sẽ dùng là phím số 1 nè, là phím mở quạt nè và tăng tốc độ quạt nè. Phím số 2 dùng để điều khiển cái motor túp năng, và phím số 3 là dùng để hẹn giờ, và phím cuối cùng là phím sau dùng để tắt quạt. Và trên bo thì ta sẽ có cái con led đầu tiên là biểu thị cho cái motor túp năng, 3 con led tiếp theo là biểu thị cho tốc độ quạt, cho 3 cái tốc độ quạt nè, và 2 con led cuối cùng là biểu thị cho thời gian hẹn giờ của quạt. Rồi mình chỉ giải thích sơ sơ vậy thôi. Bây giờ mình sẽ thử cho các bạn dễ hiểu. Thứ nhất, phím thứ nhất là phím mở quạt nè, bấm một phát nè, rồi lúc đó thì cái con led đầu tiên của quạt nó ở tốc độ 1, bấm thêm một lần nữa thì nó chuyển qua tốc độ 2, bấm thêm một lần nữa nó chuyển qua tốc độ 3, và khi ở tốc độ 3 các bạn bấm thêm một lần nữa thì nó chuyển về tốc độ 1 lại. Đó, cũng cùng trên một phím nhấn luôn. Bấm nè, 1 2 3, 1 2 3 và trở về số 1. Trong khi quạt để mở thì các bạn có thể bấm điều khiển cái motor túp năng vẫn được. Bấm phím số 2 thì motor túp năng nó sẽ quay, coi như là quạt nó đang quay xoay tròn đó. Bấm lần nữa nó sẽ tắt. Và các bạn có thể dùng phím số 3 để hẹn giờ tắt mở quạt. Thì mình dùng 2 con led để hiển thị. Thí dụ bây giờ mình chỉ bấm một lần thì con led xanh đầu tiên nó sẽ sáng lên, là biểu thị cho mình hẹn giờ là 15 phút. Khi một nhấn lần nữa thì con led xanh thứ hai nó sẽ sáng và nó tắt con led thứ nhất, là biểu thị cho mình hẹn giờ là 30 phút. Khi nhấn thêm một lần nữa thì 2 con led đều sáng luôn, thì biểu thị cho biết là hẹn giờ 1 tiếng đồng hồ. Khi các bạn nhấn thêm lần nữa thì bộ hẹn giờ nó sẽ tắt, không xài chế độ hẹn giờ nữa, các bạn chỉ điều khiển quạt thôi. Và phím sau là phím để tắt quạt. Trong khi quạt đang tắt, ví dụ nếu các bạn bấm số 2 thì sẽ không có tác dụng. Phím số 2 và phím số 3 có tác dụng khi quạt đã mở, còn nếu quạt đã tắt thì phím số 2 và phím số 3 không có tác dụng. Đó là cái quy trình của bộ remote quạt. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn lập trình theo cái giải thuật của cái bài này là như vậy. Mình giới thiệu sơ qua là như vậy. Mở quạt nè, tắt quạt nè, mở quạt nè, tăng nè, quay quạt nè, hẹn giờ nè. Rồi, phần cứng thì chỉ có nhiêu đó thôi. Quan trọng là trong cái phần mềm, mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn dễ hiểu về cái phần mềm. Rồi bắt đầu chuyển qua phần mềm nha. Rồi, và đây là cái chương trình của bộ remote quạt. Đầu tiên các bạn khai báo cái thư viện irremote.h. Tiếp theo các bạn khai báo cái chân nhận tín hiệu remote hồng ngoại, khai báo chân điều khiển motor túp năng, và khai báo 3 cái chân tốc độ quạt. Tiếp theo khai báo 2 cái chân led để biểu thị
chế độ hẹn giờ, và đồng thời khai báo những cái biến cần thiết để sử dụng trong chương trình. Tiếp theo trong hàm setup, các bạn cấu hình các chân đầu ra là output, đồng thời set cái chân đầu ra nó ở mức thấp, và đồng thời khởi động bộ thu để nhận tín hiệu remote hồng ngoại. Về cái phần này thì mình đã giải thích ở bài trước. Hàm setup này chỉ khởi động một lần duy nhất khi khởi động nguồn. Tiếp đến là trong hàm load, nó sẽ kiểm tra liên tục có dữ liệu hồng ngoại hay không. Nếu có dữ liệu hồng ngoại thì đưa vào biến data remote để xử lý. Dữ liệu hợp lệ thì sẽ lớn hơn 0, và đồng thời kiểm tra giữa hai lần phím nhấn có lớn hơn 200 ms hay không. Nếu lớn hơn 200 ms thì mình sẽ xử lý. Sau khi kiểm tra dữ liệu đã hợp lệ thì bắt đầu chúng ta so sánh. Nếu dữ liệu là phím 1 thì tương ứng với phím là mở quạt và tăng tốc độ, thì lúc đó mình sẽ xử lý tăng cái biến index lên, index tốc độ. Bình thường lúc mà khởi động nguồn lên á, thì nó sẽ bằng 0. Khi nhận được cái nút nhấn này thì nó sẽ tăng lên 1 đơn vị. Và tiếp theo là kiểm tra cái biến này nó có lớn hơn 3 hay không, tại vì mình chỉ có 3 số là 1, 2, 3. Nếu mà lớn hơn 3 nó sẽ khởi tạo lại cái biến tốc độ này về 1. Sau khi đã có dữ liệu tốc độ thì mình so sánh. Nếu tốc độ bằng 1 thì xuất đầu ra chân tốc độ 1 lên cao và hai chân còn lại sẽ xuống thấp. Nếu tốc độ là số 2 thì chân số 2 sẽ mức cao, hai chân còn lại sẽ mức thấp. Và tương tự, nếu tốc độ bằng 3 thì chân tốc độ 3 nó sẽ lên cao và hai chân còn lại nó sẽ thấp. Tại một thời điểm chỉ có một chân được tích cực thôi. Sau khi đã hoàn thành xong kiểm tra và xuất tín hiệu đầu ra thì mình set một cái biến là running bằng chu để báo cho cái hàm hoặc là những cái chương trình con khác biết là quạt đang chạy. Tiếp theo, khi dữ liệu nhận được là phím số 2, tức là cái phím điều khiển cái motor túp năng, và trong này cũng sẽ kiểm tra nếu cái biến running bằng chu giống như hồi nãy mình set ở trên thì nếu mà quạt đang chạy thì mới xử lý. Nếu quạt đang chạy thì đảo cái trạng thái của motor túp năng, trước đó bằng 0 thì đảo lại bằng 1, và trước đó bằng 1 thì đảo lại bằng 0. Nếu dữ liệu nhận được là phím số 3, tức là cái phím hẹn giờ, đầu tiên cũng kiểm tra cái biến là running có bằng chu hay không, là tức là cái quạt đang chạy hay không á. Chỉ có quạt đang chạy mới xử lý được, còn nếu quạt không chạy là không xử lý. Thì bắt đầu là tăng cái biến index timer lên, và đồng thời kiểm tra nếu lớn hơn 3 thì reset trở về 0. Sau khi chúng ta có chế độ hẹn giờ rồi thì bắt đầu so sánh. Nếu chế độ hẹn giờ bằng 1 thì tương đương với là hẹn giờ 15 phút. Bắt đầu ta khởi tạo cái bộ timer. Khởi tạo bộ timer bằng cách là lấy cái thời gian ms hiện tại cộng với cái thời gian mong muốn của mình là 15 phút, tương đương với là 900.000. 900.000 bằng cách là 15 phút các bạn nhân cho 60, tức là bạn chuyển ra giây. Đồng thời bạn nhân thêm 1.000 để chuyển ra ms giây, vì cái biến này nó đang làm việc với trên cái bộ đếm là ms giây đó, cho nên bạn phải đổ ra hết tất cả thành ms giây hết. Đây là 15 phút nè, bạn nhân cho 60 là nó ra giây, bạn nhân thêm 1.000 nó ra là ms giây, bạn nhân ba con số này lại với nhau, nói cho ra là con số là 900.000. Tất cả đưa vào là cái biến đếm timer này. Đồng thời xuất ra chân led là chân led số 1 sáng và chân led số 2 là tắt, biểu thị cho người dùng biết là đang hẹn giờ 15 phút. Đồng thời là set cái biến cho phép chạy timer là bằng chu. Tương tự, nếu chế độ hẹn giờ là chế độ 2, tức là hẹn giờ 30 phút, thì cũng tương tự tính như trên. Các bạn lấy 30 bạn nhân cho 60 và bạn nhân cho 1.000 nó ra là ms giây. Bạn lấy con số này
bạn đưa vào cái biến là counter, đồng thời xuất ra con led số 2 là sáng và led số 1 thì tắt, để biểu thị cho người dùng biết là hiện tại đang hẹn giờ là 30 phút. Rồi cũng giống như trên, nếu ở chế độ 3 thì cũng là 60 phút, và đồng thời hiển thị luôn hai con led đều sáng luôn. Nếu cái bộ hẹn giờ bằng 0 thì tất nhiên là không có hẹn giờ và tất cả hai con led đầu ra tắt hết. Đồng thời cái biến mà cho phép chạy timer này bằng phone, khi dữ liệu remote nhận được là phím sau, tức là cái phím tắt quạt, thì lúc đó nó sẽ gọi hàm là tắt tất cả. Tắt tất cả, đây mình sẽ có một cái hàm viết ở tuột dưới đây, tắt tất cả là nó reset hết tất cả những cái đầu ra về không hết, đồng thời nó reset những cái biến về giá trị mặc định giống như mới đầu khởi động nguồn. Nó coi như là quạt tắt hết, hẹn giờ cũng tắt luôn, cái túp năng quạt cũng tắt luôn, nói chung là tắt quạt hết. Rồi sau khi xử lý dữ liệu xong thì các bạn khởi động lại cái biến last time này, đồng thời là khởi động luôn cái bộ nhận remote hồng ngoại để cho phép nhận giá trị tiếp theo. Rồi và một cái phần nhỏ này là phần nhỏ này để xử lý cái bộ hẹn giờ, giống như hồi nãy mình đã khai báo trên là cái biến này nếu bằng chu là cho phép hẹn giờ đó, nếu cho phép hẹn giờ thì mới làm việc, còn không cho phép hẹn giờ thì thôi. Nếu cho phép hẹn giờ thì vào đây so sánh, nếu cái thời gian mili giây hiện tại này nó lớn hơn hoặc bằng cái bộ đếm khởi tạo hồi nãy mình khởi tạo ở trên, thì lúc đó thì tất cả quạt tắt hết, tương đương là nó sẽ reset hết tất cả những cái biến ở trong này. Cho nên tại sao mình sẽ viết một cái hàm riêng, tại vì cái này nó sẽ gọi hai chỗ, cho nên để đỡ tốn code thì mình sẽ viết một cái hàm riêng. Tới đây coi như mình đã hướng dẫn xong một bộ điều khiển quạt có hẹn giờ tắt. Mình sẽ để đường link tải tất cả cái code và thư viện này trong phần mô tả video. Các bạn có thể download về tham khảo và làm như mình hướng dẫn. Bài sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn dùng remote hồng ngoại điều khiển 4 thiết bị và tự học lệnh được remote luôn, thay vì các bạn copy dữ liệu phát ra từ remote và đưa vào code và sau đó nạp lại chương trình, thì Mạch sẽ có chức năng lưu tất cả những cái dữ liệu remote lại luôn. Các bạn nhớ đón xem nhé. Các bạn đừng quên đăng ký kênh và nhấn nút chuông thông báo để sớm nhận những video bổ ích về Mạch ứng dụng từ điện tử Lê Nguyên nhé. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.